Sen hân hạnh đồng hành cùng mái ấm gia đình Việt. Quyền Linh xin kính chào quý vị. Chúng ta đang đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Xanh Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h20 thứ sáu hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Mỗi tuần qua rất nhanh, chúng ta đang tất bật mưu sinh với rất nhiều công việc. Nhưng một phút nhìn lại phía sau chúng ta còn những hoàn cảnh khó khăn hơn chúng ta rất là nhiều. Và chúng ta hãy chia sẻ một chút gì đó với những hoàn cảnh như thế. Hôm nay cũng thế, để xem gia đình nào cần được chia sẻ đây. Trước khi Quyền Linh giới thiệu 3 gia đình tham gia ngày hôm nay thì Quyền Linh sẽ mời quý vị chúng ta sẽ gặp gỡ hai khách mời. Đó chính là diễn viên Hứa Vĩ Văn và ca sĩ Tố My. Rồi, xin chào hai bạn. Cảm ơn hai bạn đã dành thời gian để tham gia chương trình để đồng hành với những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống này. Cảm giác của Hứa Vĩ Văn khi đến với Bến Tre lần này thì thế nào? Hình như là Vĩ Văn lần đầu tiên tới Bến Tre luôn đó. Chưa bao giờ tới Bến Tre. Vậy đó hả? Dạ vâng. Trời ơi, thành phố Hồ Chí Minh Bến Tre rất gần mà chưa bao giờ tới luôn hả? Dạ tới. Bến Tre mãi đỉnh ha. Yeah. Bến Tre dễ thương lắm, con người Bến Tre thân thiện ha. Ở đây có dừa nè, rồi có bánh phồng tôm nè, có kẹo dừa nè, có mỹ nghệ, tất cả cái gì liên quan tới dừa. Nói đến Bến Tre là nói đến trái dừa, măng cục, sầu riêng. Đó, được chưa? Nên trải nghiệm nha. Còn Tố My thì không biết tới Bến Tre chưa, nhưng mà có bài hát nó liên quan tới Bến Tre rất là nhiều. Cái gì Bậu qua phà rạch miễu qua lẹo đẻo theo sau đó. Dạ, đúng không? Tới Bến Tre nhiều lần chưa? Chào bà con. Hôm nay Tố My rất vui được tham gia một chương trình ý nghĩa như thế này. Phải nói rằng là Bến Tre là một vùng đất mà tuy Tố My không sinh ra tại đây nhưng mà Tố My rất là có duyên. Bởi vì rằng là trước đây thì Tố My chưa theo con đường ca nhạc ấy. Khi mà bước vào một cái cuộc thi, Tố My đã chiến thắng bởi một bài hát rất hay về Bến Tre, đó là Phải Lòng Con Gái Bến Tre. Và kể từ đó là con đường âm nhạc của em nó bén duyên luôn, cũng nhờ cái bài hát vậy là này. em nổi tiếng em cũng nhờ Bến Tre đó. Bến Tre đúng không? Dạ, vậy đó thì là hát Bến Tre đi. Ok, hát tặng bà con nhé. Dạ, bà con vỗ tay cho My lớn đó là Bầu sang phà rạch miếu qua lẻo đẻo theo sao, đôi bóng trăng trên đầu hương như áo cô dâu, áo bầu đỏ cánh kiếng da bầu vàng phù sa, mắt người xanh nước biển, tim bầu hồng long hoa. Được không ạ? Quá được. Cái bài này rất lâu rồi. Chúng ta nhớ là những cái ký ức ngày xưa phà rạch miễu ha. Bây giờ nó không còn phà rạch miễu, nó còn cầu rạch miễu thôi. Rồi, cảm ơn các bạn rất nhiều. Còn bây giờ Quyền Linh sẽ mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ đến với hình ảnh gia đình đầu tiên. Con tên là Nguyễn Thị Phương Thì, 14 tuổi, hiện tại đang học ở trường trung học cơ sở Định Hòa. Dạ, hiện tại con đang sống cùng với ông bà với em. Ba con thì mất, còn mẹ con thì đi lên thành phố làm. Tôi tên là Nguyễn Thị Hồng Mai, 60 tuổi. Hiện tại tôi đang sống với hai đứa cháu nội. Cha nó chết rồi, giờ còn mẹ nó. Mà mẹ nó đi, nó nói đi thành phố nó mận rồi, mà không biết nó mận gì, nó không biết, nó không có nói. Có cha nó thì cũng đỡ một chút, còn không có cha nó thì eo hẹp. Khoảng thời gian đó thì ở dưới này làm đám nhưng mà không có xác của cha. Cha nói là cha khỏe, không có bị gì hết mà. Dạ, lúc ba gọi về với con thì ba rất là... Lúc chiều thì mẹ lại gọi về là nói ba chết rồi. Ba nói là cố gắng học tập thiệt giỏi để cho cha yên lòng. Nếu có một điều ước con muốn nói với cha là con thương cha lắm. Mận mướn mà năm nay là thất thu, khỏe cũng còn mà bình thường, nhưng mà thấy lớn tuổi rồi không ai mướn mần nữa chứ không có gì hết. Và bệnh tối ngày luôn, đi nhà thương tối ngày luôn, lâu lâu đi à. Nhà tôi thì bệnh tiểu đường,
rồi giò này đã nhất thì cũng gắng nuôi hai đứa nhỏ. Ổng bán lụm dừa rồi gì á, ít tái vậy đó, có cái bán chừng 5-10 ngàn vậy. Cũng như dọn củi gác rồi chụm nấu nướng nữa, mệt ra để dành kho rồi á, đâu có dám nấu nhiều, nấu bếp củi. Thấy Phương Thùy học nó khá mà thấy nó kêu nó gắng học, năm nào cũng có bằng khen hết. Với làm ông làm bà bỏ không được, cũng gắng bươi chải lo cho cháu, không có tiền cũng gắng đi mượn mình lo người ta lại người ta. Lúc thiếu thốn tùm lum, con thấy bà con đi mượn nợ chòm xóm để đóng tiền học cho tụi con thấy buồn. Điều con đang lo lắng nhất là nhà đang thiếu thốn, không có đủ tiền cho tụi con đi học. Tại vì đi học thì tốn kém nhiều, cho nên là muốn nghỉ học phụ giúp gia đình một chút xíu. Con muốn đi làm. Bà nội con ngăn cản con, nói là gán học cho tới nơi tới chốn để cho có cái nghề, chứ đừng có nghỉ giữa chừng. Khi con lớn thì con sẽ lo cho mẹ và mẹ không cần phải đi làm nữa, cho mẹ một cuộc sống tốt hơn bây giờ. Ước mơ sau này của con là làm về mảng công nghệ thông tin để phát minh ra những cái ứng dụng, những cái máy móc để thay thế con người làm. Ông bà ơi, con có điều muốn nói với ông bà. Sau này con sẽ cố gắng học thật tốt để cho có cái nghề thiệt là tốt, kiếm thiệt là nhiều tiền để xây lại nhà cho ông bà, không cần phải ở lại cái nhà dột này nữa. Chào bà, chào hai con. Chào đón bà đến với Mái Ấm Gia Đình Việt ha. Rồi vào đây nào. Chào bà. Bây giờ một mình ông với bà là lo hai đứa nhỏ này. Rồi ông bà làm gì? Ở nhà đưa rước cháu nội học chứ không có mận gì á. Ổng già rồi mà không có nổi. Rồi tiền đâu sống? Thì con hai đứa nó bên nó cho ngày nào ăn ngày nấy. Hai đứa nó cũng không có tiền gì, nhưng mà đồ ăn đồ uống rồi đó thì nó nấu nó cho. Rồi mẹ của Thùy là mỗi tháng gửi tiền về? Có mới đi, nó mới đi chừng nửa tháng nay à. Lúc trước là nó mận công ty trên thành phố á. Rồi cha nó chết rồi mẹ nó cũng về đây. Về đây rồi không biết làm sao giờ là nó đi mận nữa này, cũng đi thành phố nữa rồi. Là chưa gửi tiền về đúng không? Chưa. Rồi con, em gái tên là gì? Dạ Phương Vi. Ba con mất lâu chưa Vi? Dạ khoảng 2 năm. Con có nhớ kỷ niệm nào với ba của mình không? Dạ có. Mỗi lần ba con về, ba con dẫn con đi chơi. Bây giờ không có ba thì ai dẫn con đi chơi nè? Dạ mẹ. Một tháng mẹ về một lần, mẹ nói mẹ dẫn con đi chơi. Rồi mai mốt mẹ đi 1 tháng 2 tháng, mẹ phải đi làm ăn kiếm tiền á, mẹ không về thì con có nhớ mẹ không? Dạ có. Con có lúc nào nghĩ là mẹ sẽ luôn luôn ở bên cạnh mình mà không phải đi làm không? Dạ có. Có hả? Con học lớp mấy rồi? Dạ con học lớp 5. Lớp 5. Rồi còn con gái lớn nè. Dạ. Rồi ông bà không có tiền cho con đi học, rồi tiền đâu học? Dạ thì đi học bình thường, không cần phải có tiền. Không có ba có mẹ bên cạnh, có bao giờ mình nhìn người khác có đầy đủ ba mẹ mình tủi thân không con gái? Dạ có. Lúc đó con suy nghĩ gì? Dạ con cảm thấy buồn vì mọi người có đủ cha đủ mẹ, còn mình thì lại mất cha. Con có mơ ước gì cho gia đình của mình không? Dạ con muốn gia đình mình sống tốt. Con có sợ ông bà mà không có đủ kinh tế để cho con đi học tiếp không? Dạ sợ. Sợ đúng không? Dạ. Với hoàn cảnh vừa rồi thì Hứa Văn cảm nhận như thế nào? Dạ. Chào bác. Thùy ơi, anh cũng là cái người mất mát người thân trong gia đình, trong ra là anh rất là đồng cảm và chia sẻ với em. Những cái điều xảy ra đến với mình nó không may mắn, nhưng mà nó sẽ cho mình cái sự mạnh mẽ bên trong. Và anh hy vọng là em sẽ luôn cố gắng học tập để sau này có thể bù đắp lại cho ông bà nhé. Còn Tố My? Thật sự với cái hoàn cảnh của Thùy thì Tố My rất là chia sẻ với gia đình mình, đặc biệt là cái nỗi đau mất cha. Các em ạ, nỗi đau nào nó cũng
nhờ vào thời gian cũng như là một cái phương thuốc nó sẽ xoa dịu thôi. Các em hãy cố lên và hãy nghĩ về ông bà đã nuôi nấng mình, đã bảo bọc chở che cho mình, thì mình hãy cố gắng học tập tốt để sau này thực hiện những ước mơ, báo hiếu cho ông bà cũng như là tạo ra những cái giá trị cho xã hội này. Hai em hãy phát huy cái điều đó nhé. Rồi, cảm ơn hai nghệ sĩ. Còn bây giờ thì số tài khoản của gia đình anh Thùy đang chạy trên màn hình. Quý vị có thể chia sẻ một chút gì đó với hoàn cảnh đầu tiên trong ngày hôm nay. Quý vị xin mời quý vị và các bạn, chúng ta sẽ tiếp tục đến hoàn cảnh thứ hai. Con tên Nguyễn Thị Bé Loan, con 17 tuổi, con học lớp 9 của trường trung học cơ sở Hiếu Trung. Hàng ngày con đi học bằng xe đạp. Gia đình con có 3 người, con đang sống với bà ngoại và mẹ. Ba con mất lúc con đang học mẫu giáo, mẹ xét đánh. Chết ngoài ruộng úp mặt á, rồi người ta không hay, người ta đi kêu. Mới lên mãi thấy chồng mình chết. Chết rồi bên chồng cũng kêu, bên chồng khiêng gì bển chôn. Tôi biết chồng mất cũng buồn rầu, mà lỡ nói vậy rồi biết sao giờ. Lúc con đang học mẫu giáo, cha con thường dẫn con đi học. Khoảng thời gian đó là con cảm thấy con rất hạnh phúc. Sau khi cha con mất, gia đình con vất vả rất nhiều. Nhiều lúc gia đình con không có gạo ăn, con phải xin hàng xóm. Công việc của tôi ai thuê gì bằng đó. Khi người ta mướn trồng ớt, mằng cỏ, vườn, ngày làm 200.000. Sáng sớm làm tới 11 giờ. 11 giờ nghỉ, 1 giờ trưa xuống mần tới 5 giờ chiều. Có khi làm bữa nghỉ. Bà ngoại bà Loan bà già cả rồi, bà mần không nổi. Bà cũng mần trong chuyện nhà, chặt củi, ghéo củi đồ, giặt giũ cho mình đi mần. Mỗi khi trời mưa, chỗ ngủ con cũng bị ướt luôn. Phải khi cha còn sống, sẽ sửa nhà cho gia đình con khỏi dột. Tôi lo sợ nhà dột, không có chỗ ở, hứng mưa, không có chỗ ngủ. Hoàn cảnh của bé Loan này thật sự là khó khăn. Do không có đất ở cho nên là cái nhà hảo tâm đó, người ta mới mua cho cái miếng đất để mà cất nhà ở. Trước mà cha của bé còn á thì nói chung là cũng ai mướn cái gì thì làm nấy thôi. Rồi sau mà khi mà cha của bé mất rồi thì cái cuộc sống nó càng khó khăn hơn. Con Trí buồn khi mấy bạn chọc ghẹo con, Trí rất là buồn. Lúc đó con mong muốn cha bên cạnh con, che chở cho con. Khi cha con mất, mẹ con rất là buồn. Nhiều lúc con thấy mẹ khóc một mình. Lúc một mình cũng nhớ chồng lắm. Mà gắng sống, gắng mần kiếm tiền, đặng nuôi con. Tôi cố gắng lo cho bé Loan học tập. Sau này nó có sự nghiệp, có tương lai của nó, có đi mần chữ biết chữ nghĩa với người ta. Chào đón cô cùng với gia đình chúng ta đến với Mai Ấm Gia Đình Việt. Khổ quá hả cô hả? Ông đâu? Ông chết mất rồi. Rồi ủa hiện nay cô không có làm việc gì có tiền hết trơn hả? Không, kéo củi, chặt củi chụm, đi kiếm sinh. Ngoại cũng già, lao bệnh mắt mờ quá không thấy. Có khi té mương, nó vớt lên, trúng mặt là mệt. Té xuống mương hả? Dạ. Rồi chị gái ơi, bây giờ công việc của mình là mỗi một tháng thu nhập khoảng nhiêu tiền?
Ngày mà có 200 ngàn. 200. Dạ. Tháng mần đủ 30 ngày không? Dạ, mần bữa nghỉ. Chắc cũng 3-4 triệu một tháng thôi hả? Không qua ngày không thêm không đủ nữa. Rồi lúc không đủ đó mình làm sao giải quyết? Đi mua thiếu người ta ăn, ít mà thì trả cho anh ta. Giờ thiếu lòng vòng sớm nhiều không? Cũng ít, không có thêm nhiều. Sao vậy? Tại mình trả không nổi. Mình thiếu giờ khoảng nhiêu tiền? Cỡ 1 triệu à. Thiếu nhiều người ta không ngưng lại, người ta không bán nữa đâu. À, ta ngưng là người ta không bán nữa hả? Có trả đủ người ta mới bán nữa. À. Dạ. Thấy khổ không? Triệu đó là mua đồ ăn hay là gì cô? Gạo thôi. Mua gạo. Còn đồ ăn thì sao cô? Có tiền người mua da heo đồ ăn, có tiền người mua cá, không có thì bắt ốc, kho xả ớt ăn. Sống qua ngày. Hôm nay thiếu triệu là người ta không cho mua nữa hả? Ta ngưng lại. Ngưng lại rồi không mua gạo được lấy gì ăn? Thì có người ai xin ở đâu, ai cho quà gì đi xin. Ở đâu cũng đi rạp cho rạp đi. À, rồi hiện nay con học lớp mấy rồi con gái? Lớp 9. Có khi nào con sợ là con nghỉ học không? Sợ. Có bao giờ mẹ kêu con nghỉ học không? Dạ không. Bà ngoại có kêu nghỉ học không? Dạ không. Không. Dạ. Rồi đến lúc nào đó mà bà với mẹ không có tiền đóng tiền học nữa thì sao? Trước đó con nghỉ. Con nghĩ rồi con định làm cái gì? Con đi bằng mướn. Con nhỏ ở đâu người ta đâu có cho làm mướn đâu. Dạ. Hồi nãy con nói con ước mơ con làm gì nè? Làm công ty. Làm công ty gì? Lĩnh vực gì mà em thích? Làm mai giá. Mai giá hả? Mai giá. Những ước mơ rất là đơn giản, nhưng có lẽ những ước mơ đó đang gặp rất là nhiều khó khăn. Nhưng mà em muốn học không? Học đến đại học nữa. Muốn chứ. Bé Loan đúng không? Ừ. Hồi nãy anh có xem, anh thấy là em nói là bạn bè hay chọc ghẹo em đúng không? Anh nghĩ là em đừng có buồn. Em hãy mạnh mẽ lên, tự tin lên. Bởi vì em là một cô gái rất là nhân hậu, rất là kiên cường. Sau chương trình này á, anh nghĩ là tất cả mọi người sẽ yêu mến em nhiều hơn. Những bạn bè nào chọc em á, họ sẽ rất mắc cỡ. Em đừng có buồn nữa nha. Cố lên. Còn bà có ước mơ gì bà ngoại? Ước mơ có nhà cửa đựng dột thôi, con cháu ngủ. Cái nhà đó sửa là khoảng nhiêu tiền? Không biết. Chị ước mơ gì chị? Ước mơ cho nhà ở, mình đi bằng sống hàng ngày. À, rồi trên nó là nhà lập lá đúng không? Ở nhà dưới mà cái lập tôn nó xét lủng hết trơn rồi. Bây giờ mình tham gia chương trình xong mình kiếm tiền lập tôn được không? Được. Cái nhà con khoảng mấy tấm tôn con biết không? 20 miếng. Đó, bây giờ mình làm sao mua được 20 miếng tôn thôi, được không? Là khoảng đồ chừng 10 triệu á là xong. Hôm nay là chơi sao mà cố gắng kiếm 10 triệu sửa lại cái nhà, kiếm được thêm 10 triệu nữa, lo tiền để dành tiền cho con ăn học, được chưa? Cố gắng nha. Đó quý vị, những ước mơ rất là đơn giản và tôi nghĩ rằng với chương trình thì họ sẽ thực hiện được thôi. Đó là chính trừ nỗ lực của con, của mẹ con, của bà ngoại con và sự chia sẻ của cộng đồng. Số tài khoản của gia đình đang chạy trên màn hình, quý vị hãy ủng hộ với nhân vật ngày hôm nay quý vị nha. Bây giờ Quỳ Linh tiếp tục giới thiệu đến quý vị hoàn cảnh thứ 3. Con tên Trầm Hồ Tường Vi, con đang học lớp 11, trường Trung học phổ thông Đông Thạnh. Con đang ở với ông bà nội và em trai. Ba con mất lúc con 4 tuổi, còn mẹ con bỏ con đi lúc con 5 tuổi. Năm ngoái em con đi khám thì phát hiện bị ung thư máu giai đoạn đầu. Bây giờ thì em con đang hồi phục. Ông nội con năm nay 70 tuổi, ông nội bị tai nạn lao động cho nên là không có khả năng lao động. Còn bà nội thì bà nội hay bệnh như cao huyết áp, bị nhồi máu não, khó thở. Bây giờ bà nội đang uống thuốc hàng tháng. Tôi tên Nguyễn Thị Sáu, sinh ngày 5 tháng 10 năm 1955, đang sống với chồng, hai đứa cháu nội mồ côi. Ông chồng tôi là lúc trước á, đi làm lò đường ở dưới Vĩnh Thuận, rồi bị dây trăng quấn cụt tay, rồi tôi mần nuôi 3 đứa con. Bây giờ thì tôi thì bệnh, đi khám bệnh hoài, cái cách mấy bữa rồi đi 1 tháng đi mấy kỳ vậy đó. Ba Vi mất hồi Vi 4 tuổi, bị bệnh ung thư phổi. Hôm đó cũng đi xin thuốc rồi cho uống, rồi uống cũng không xong,
Rồi vô nhà thương Phạm Ngọc Thạch thì nói là phổi trắng rồi, không có trị được nữa, giờ đem về bữa trước bữa sau nó chết. Tôi tên là Lê Thị Hồng Trinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đông Thạnh. Bé Tường Vi thì hiện đang sống với ông bà nội. Gia đình là thuộc diện hộ khó khăn trên địa bàn của xã. Địa phương thì liên hệ gia đình để làm cái hồ sơ để hưởng bảo trợ xã hội. Là mỗi tháng là ông nhận được là 720.000 đồng. Đối với em Hồ Thiên Phú được địa phương là làm cho hồ sơ hưởng bảo trợ xã hội thì mỗi tháng cũng hưởng được là 720.000 đồng. Hồi đẻ con thằng Thiên Phú á, lúc đó đẻ rồi được 6 tháng. Rồi nói mẹ con đi làm kiếm tiền gì mua sữa cho Thiên Phú nó uống nha mẹ. Thì tôi nói thôi đi chứ tôi đâu nói đâu, không rầy tiếng gì, không nói tiếng gì đó mà. Tự nhiên đi làm cái vậy đi lấy chồng. Rồi sau rồi nó cũng thỉnh thoảng nó có về, nó về thăm con nó. Rồi về đâu có tiền cho con đâu, tự tôi lo cho cháu nội tôi thôi. Con đang lo lắng là sắp tới năm học mới, chuẩn bị đóng học phí ở trường. Rồi con sợ là con không đủ tiền để đóng. Hàng tuần mẹ con đều điện cho con, nhưng mà con không có xin tại vì con thấy mẹ có gia đình mới rồi. Cho nên là xin mất công mẹ không có ấy được, mẹ bị khó xử. Con thì con không có trách, tại vì con nghĩ mọi người làm cái gì đều phải có lý do của nó. Thì con nghĩ chắc mẹ đi thì mẹ cũng phải có lý do của mẹ thì mẹ mới đi. Nếu một ngày mà mẹ muốn rước con với em con lên trên đó thì con không có đi. Con muốn ở với ông bà nội, con muốn ở đây lo cho ông bà nội. Tại vì nếu mà không có ông bà nội thì con không biết con ở với ai, và con cũng không biết là ai sẽ lo cho con. Con sợ là bà nội bệnh rồi bà nội mất, bà nội bỏ con. Con thấy nó tồi tệ á. Nhà của tôi đang dột, mưa dột tùm lum hết, chảy xuống lên vách tường, chảy xuống re cũng như là ở ngoài đường. Mưa thì đó phải chịu thôi. Con muốn có một số tiền để xây lại hai bên vách nhà để cho ông bà khỏi lo lắng lúc trời mưa. Con hay nói với ông bà nội là ráng đợi con gì nào mà con học xong rồi á, con đi làm con có tiền rồi á thì con sẽ lo cho ông bà nội. Rồi chào đón cả nhà đến với em Gia Đình Việt ha. Dạ. Chào bà. Chào bà, chào hai con. Ông bây giờ có làm được việc gì không bà? Dạ, ông không có làm gì được. Không làm gì luôn. Dạ. Rồi bà cũng không làm được gì luôn. Dạ, bệnh hoài. Bữa hôm qua còn đi nằm bệnh viện nữa. Hiện nay thì không có tiền như vậy thì tiền đâu bà lo cho hai đứa nhỏ này? Dạ, có cô nó ở kế bên đó. Giờ cô nó mỗi tháng cho chút đỉnh để... Cô ruột á hả? Cô ruột á là cái út tôi á chú. Dạ, để nuôi hai đứa cháu nội mồ côi. Dạ. Mẹ bỏ đi lâu chưa? Mẹ bỏ là lúc đó đẻ thằng này mới có 5 tháng là bỏ đi rồi. Không có tin tức gì luôn? Không, đi cũng có về mà về không có cho tiền. Lấy chồng sau được 2 đứa con nữa rồi, đâu có tiền đâu cho. Ba mất được bao nhiêu năm mà bà? Nay 12 năm rồi con. Rồi con gái nè. Dạ. Nãy con nói mẹ đón con đi thì con cũng không đi luôn đúng không? Dạ. Tại sao vậy? Tại con muốn ở nhà con lo cho ông bà nội, con không muốn đi theo mẹ. Thôi chắc mẹ cũng khó khăn đó. Nghe bà nói mẹ cũng có 2 đứa nhỏ, mẹ có về thăm là được rồi, cũng có động viên tinh thần các con là được rồi. Nhưng mà nếu mà mẹ mà cố gắng khá chút, mẹ phải nên chia sẻ với các con chút xíu. Cái mơ ước lớn nhất của mình là gì bà? Tôi muốn có tiền đặng sửa căn nhà lại. Ví dụ tôi ông nội nó có mất bất tử thì đặng có nhà để cho 2 đứa cháu nội nó ở. Chứ để không có nhà ở tội nghiệp cho 2 đứa cháu nội tôi. Những lúc mưa gió bà ngồi bà khóc vậy hoài hả? Dạ, mưa ổng ngủ không được, không phải chạy lên chung một mùng á, ngủ chung mùng luôn. Mà thằng ở đi trời mưa trơn tá nữa nè. Nó nói nội ơi nhà trơn trợt quá nội ơi, trời mưa trơn con té. Ủa nhà sao mà trơn?
Gì ở cái dột á, chú Hồng Linh. Ở dưới nền là gì? Nền gạch hồi đó đó. Mà trên này nó lỗ hẻ thấy hết trơn. Nó chỉ hở ở trên thôi đúng không? Hở chảy nước xuống dít. Rồi sau chương trình chắc chắn bà sẽ có tiền để mua vài tấm tôn đó lợp lại. Dạ. Bà sửa cái nhà đó khoảng nhiêu tiền? Dạ sửa chắc cũng vài chục triệu rồi. Dạ. Rồi nếu mà cố gắng có 20 triệu sửa cái nhà ngon lành luôn á. Dạ. Dạ giái cho được đặng nuôi thằng này nó bệnh bị ung thư máu giai đoạn đầu. Nhưng mà bác sĩ đã chẩn đoán như thế nào hả bà? Chẩn đoán thì giờ nói nó đỡ rồi. Bây giờ là 6 tháng là phải đi thấy khám. Đó, bác sĩ kêu vậy đó. Giờ nó còn đi học không? Dạ còn. Học lớp mấy rồi? Học lớp 6 à. Con gái là học lớp mấy rồi con? Dạ con lớp 11. Bây giờ thì ông bà không có tiền bạc gì lo cho con ăn học. Lúc nào đó ông bà không còn tiền nữa thì sao? Đường học hành con tính sao? Thầy cho nghỉ, nó đòi nghỉ đi làm chú Huyền Linh. Con tính đi làm gì con? Con tính đi làm công ty. Con nay mười mấy tuổi? Dạ nay con 16. 16 con làm công ty người ta đâu có nhận. Ráng học đi con. Ráng học đi con. Ráng học giờ đi. không có tiền đóng chú Huyền Linh ơi. Đóng nhiêu con? Bình thường một năm là 2-3 triệu. 2-3 triệu được. Bây giờ là một năm đó học tới lớp 12 đi, rồi tính tiếp nữa. Thi xong chương trình chắc chắn sẽ có tiền, được chưa? Nhưng mà quan trọng là em có muốn học lên cao nữa không? Và hiện tại là em học được học lực gì? Em thì mỗi năm là học lực khá. Nghe chú Văn khuyên đi là con gắng học đi. Bây giờ nếu con ra làm việc á, công việc cũng rất là khó để mà có cái lương nó tốt. Bây giờ con gắng học cho xong đi. Chú nghĩ là sau chương trình này á, sẽ có nhiều khán giả sẽ ủng hộ con và giúp đỡ gia đình của con để vượt qua khó khăn. Và điều quan trọng bây giờ là con phải gắng học nha. Dạ. Bây giờ ráng học đi nha. Ước mơ sau này con làm gì nè? Dạ con muốn làm giáo viên. Làm giáo viên hả? Thì mình phải học xong 12 rồi mới lên đại học. Đúng rồi. Mà vô đại học sư phạm được á là con sẽ được hỗ trợ rất là nhiều luôn. Nha con nha. Rồi đó là một cái lời khuyên của cô chú dành cho con. Thưa quý vị, đó là 3 hoàn cảnh ngày hôm nay của Linh đã giới thiệu cùng quý vị các bạn. Số tài khoản của mỗi gia đình đang chạy trên màn hình. Hãy chia sẻ với những gia đình đang gặp khó khăn quý vị nhé. Còn bây giờ, Linh sẽ mời quý vị chúng ta sẽ đến với thử thách dành cho Tố My và Hứa Vĩ Văn. Chúng ta đang đến thử thách đầu tiên. Thử thách này dành cho Hứa Vĩ Văn và Tố My. Cái quyền ưu tiên này á, nếu mà các bạn giành được nó đó, các bạn sẽ giúp được cả 3 gia đình vượt qua cái thử thách. Còn nếu các bạn không giành được cái quyền ưu tiên này á, thì có thể 3 gia đình sẽ thua cuộc. Mà thua thì các bạn biết rồi đó, họ đang gặp rất nhiều khó khăn. Thua là anh em mình phải bồi. Đó, thua phải bù. Hay, câu này hay nè. Cứ thua là bù nha. Rồi. Đó, bây giờ chúng ta phải thực hiện thử thách trong vòng 2 phút. Đơn giản là vậy. Sao ta? Đứng đây. Dạ. Chúng ta thảy lên đây. Trời ơi. Đó, úp lên đó. Không thể nào được anh Linh ơi. Đó. Sao cái trò đó. này Sao khó được? dữ vậy? Có thể nắm chân được luôn. Nắm chân được luôn, như kéo co vậy đó hả? Vậy là Nắm anh em chân hợp tác với nhau đi ha. Ok. Coi đồng hồ đây nè nha. Chuẩn bị. Thời gian 2 phút. Bắt đầu. Vĩnh Trinh á. Đây. Đó. Không được rồi, đổi người đi. Đổi người. Ok. Rồi vô. Đổi tiếp tục. Thiệt á. Bỏ vô vậy mà không được nữa thôi đó. Còn đâu? Lộn. Còn đâu? Ủa sao dễ vậy? Còn đâu? Ủa gì vậy? Rồi. Trời ơi. Quá trời đó, anh em chia nhau ra làm đi. Đó. Đó. Làm đi 2 phút nha. Ôi không được. Thôi rồi. Lại. 1 phút rưỡi rồi. Rồi. Trời ơi. Chúng ta còn 10 giây nữa. Tức quá. Ôm vô đi. Tức quá đi. Xong rồi. Chấp nhận chơi ăn gian luôn. Vậy là chơi chưa? Thắng rồi hả? Rồi. Thắng rồi. Theo ban tổ chức thì đồng hồ đã vượt qua thời gian rồi các bạn.
Các bạn đã làm cái việc này, tuy rằng tôi có thể cho qua, nhưng đồng hồ nó không cho qua. Coi rõ đồng hồ bao nhiêu đây Tuấn My? Lo con 13 giây chứ nhiều. Lô nhiều. Hình như đồng hồ bị hư rồi anh ơi. Không nào quá hư. Hư rồi. Rồi, Tuấn My và Hứa Vĩ Văn không vượt qua thử thách này thưa quý vị. Nhân vật vẫn không giành được quyền ưu tiên. Mở ra thử thách luôn. Giảm 20 lá dừa. Như vậy không có giảm. Thành ra là 50 lá dừa vẫn cứ làm 50 lá dừa luôn. Rất tiếc điều đó nha. Bây giờ thì không sao. Mình còn một thử thách nữa. Nếu thử thách thứ hai mà không vượt qua nữa, coi như là khách mời cũng về mà người chơi cũng về luôn. Và bây giờ ta sẽ đến với thử thách dành cho 3 gia đình. Đây là thử thách đầu tiên nhưng nó cũng hết sức là quan trọng đối với các bạn. Thời gian ở thử thách này cộng với thời gian thử thách thứ hai, nếu như đội nào có thời gian thấp nhất, đội đó có cơ hội bước vào vòng rút logo của chương trình. Ở vòng rút logo thì giá trị giải thưởng rất là cao. Có thể gia đình các con gặp rất nhiều khó khăn. Nếu như có những bảng logo cao như thế thì nó có thể thay đổi cuộc đời luôn. Vì vậy chúng ta phải cố gắng nỗ lực 200%, 300% luôn nha các con nha. Bây giờ thì tất cả sẵn sàng. Nhiệm vụ của con là gì? Vuốt lá dừa thôi. Đó, cái lá dừa này á, thường á có người ta không có cần vuốt bằng kéo bằng tay dao, ta để cái ngón vô làm cái rào là xong cái đây xong cọng dừa. Thí dụ vậy ha. Nhiệm vụ của con là vuốt cho chú Quyền Linh 50 cái cọng dừa này nha. 50 cọng. Có một cái người hỗ trợ. Bên đây cũng vậy. Sẵn sàng chưa các con? Đội nào làm xong đưa tay lên, chú Quyền Linh bấm đồng hồ dừng lại. Thời gian dành cho 3 em đến từ Bến Tre, Trà Vinh và Long An bắt đầu. Thực hiện đi các bạn, thực hiện thử thách nhanh lên. Nhanh lên. Tuốt cho nó hết lá nha. Tuốt hết lá còn cái cọng thôi. Tuốt cho nhanh lên, nhanh lên. Càng nhanh càng tốt các con. Đừng có hồi hộp, đừng có rung con. Ráng lên. Tuốt lá dừa, một trong công việc rất là quen thuộc với người nông dân, đặc biệt là ở Bến Tre. Cái cọng nó phải sạch chút xíu nha. Lẹ lên. Nhanh lên nào, nhanh lên. Nhanh lên. Ta phải có một thời gian thôi. Cố lên. Cố lên. Nhanh lên. Cố lên. Cố lên. Cố lên. Nhanh lên nào. Cố lên. Càng nhanh càng tốt. Cố lên. Nhanh nhất có thể. Nhanh lên. Chúng ta xem Trà Vinh nào nha. Sạch chút xíu nào nè em trai nha, nhớ chưa? Đó. Tuốt lá dừa cho nó kỹ chút xíu. Ở đây mình kiểm tra kỹ lên nè em trai. Tuốt lại nha. 3 phút rồi, không giới hạn thời gian. Quan trọng là các bạn làm được bao nhiêu thôi. Ủa đâu hết rồi, rớt xuống đây hả? Rồi làm đâu rớt không biết luôn. Đủ chưa? Đủ chưa? Có đội nào đủ chưa? Vuốt chơi nha. Đây ít nhất phải được như vậy này nha. Ít nhất được như thế này. Làm tập trung vào các bạn. Kỹ chút xíu. Phải cố gắng nỗ lực hơn nhiều. Rồi cổ động viên đâu? Vỗ tay lớn lên nào. Động viên cả 3 em đến từ Long An, Bến Tre và Trà Vinh. Đó, bên đây ta làm xong rồi tuốt lại nào, đủ chưa? 3 đội vẫn đang cố gắng. Đội Bình Đại Bến Tre cố gắng lên xíu nữa nào. Nhanh lên xíu nữa. Đây là cơ hội dành cho các bạn đó. Xong chưa nào? Xong chưa nào? Xong chưa? Được rồi. Rồi, xong. Đội này xong luôn. Và đội này xong luôn. Ok. Chúng tôi sẽ kiểm tra nha. Thử xem nào. 2, 4, 6 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 48, 50, 50 mấy luôn. Thấy chưa? Làm không có kiểm tra nó dư ra. Bên đây coi. 2, 4 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 42, 44, 46 48, 50, 51 dư luôn. Hai đội này có vẻ rất là tròn trĩnh. Nhưng riêng đội này vẫn còn hơi xanh chút xíu nha các bạn nha. Mình phải thật là công bằng với nhau. 2, 4 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 42, 42, 48, 50. Cái này là xét về mặt sạch vẫn chưa sạch hơn ha. Và bây giờ Quyền Linh công bố kết quả dành cho 3 đội. Đội có số thời gian thấp nhất là đội Bé Loan 8 phút 34 giây. Đội của Tường Vi là 8 phút 36 giây. Chúng ta thua 2 giây. Đội Phương Thùy 8 phút 41 giây. Chúng ta thua một số giây. Như vậy thì 1-2 giây không vấn đề gì cả. Vòng này còn đỡ. Vòng thứ hai các bạn phải nỗ lực hơn nữa và quyết tâm hơn nữa. Cho một tràng vỗ tay để động viên các con nào. Bây giờ thì hãy tập trung hết sức mình cho thử thách thứ hai các bạn nhé. Quyền Linh sẽ mời quý vị đến với thử thách dành cho Tố My và diễn viên Hứa Vĩ Văn. Mới ôm xa đời
Thử thách hồi nãy mình không vượt qua rồi. Thử thách này đơn giản thôi. Thử thách này là một công việc rất là quen thuộc với người dân Bến Tre. Bào dừa. Mà không phải người dân Bến Tre mà dân cả nước anh thấy rằng là ở đâu cũng làm nước cốt dừa chứ á. Ủa không biết nào sao cười hoài vậy? Em mua sẵn lon không ạ? Trời đất ơi, thấy chưa? Rồi thử thách nằm ở đây nha. Lần này đừng để thua nha. Công việc nạo dừa. Bao lâu anh? Cho các bạn 5 phút. Rồi chuẩn bị. Coi hai bạn này nạo dừa được không? Không nạo được cố lên. Nào, không có được thì á người dân vòng trơm sẽ hỗ trợ. Yeah. 3, 2, 1, bắt đầu. Nạo đi. Nạo nhanh. Đó được đó, Huy Văn được mà. Được mà Tô My. Dạ được. Coi chừng cái tay thôi. Cố lên nào. Đó được đó Tô My. Dạ được. Đâu đến nổi đâu. Nạo đi. Nạo chừng nào không được tôi kêu mấy em nhỏ vô nạo nè. Ở đây ai nạo vừa giỏi? Ai nạo vừa giỏi? Con đúng không? Rồi một người. Ai nạo vừa giỏi ở đâu? Chị đúng không? Rồi đây với đây chuẩn bị vô nha. Nhanh lên. Trời ơi. Nạo vừa rồi. Tan nát cái gáo dừa rồi. Nạo dừa nó không ra mà bể cái miệng dừa. Mỏi tay chưa? Mỏi rồi đúng không? Em chuẩn bị sợ nè. mỏi nhưng mà em sợ là không đủ thời gian thôi. Bây giờ Tú My mỏi tay rồi. Ai vô cấp cứu? Ai nào vừa đâu? Vô. Vô. Trời ơi. Vô. Đó thấy chưa? Vô. Đó. Trời ơi. Trời ơi. Quá dữ. Bến Tre đâu vô. Quá, đúng rồi. Hỗ trợ coi nè. Được không? Có cẩn thận cái tay cho con trai. Sao hay vậy? Quá dữ luôn. Quá dữ luôn. Rồi okay. được rồi, đổi khác đi con. Đổi khác được rồi. Cái này được chưa Linh ơi? Được rồi, được rồi, được rồi, được rồi. Được rồi. Đổi khác được rồi. Đổi khác đi con, cái dày hơn. Đó. Đó, ít nhất phải nào. Cố lên. Hay quá chị ơi. Còn 2 phút nữa. Nhanh lên. Cái này 2 miếng đây nữa chị. Đó được rồi đó. Cố lên. Rồi được. Cố lên, cố lên. Đó. Cố lên nào. Quyết liệt, quyết liệt. Quyết liệt, còn 1 phút nữa. Còn 1 phút cố lên. Nữa. Đây cạo bớt Cố lên, phụ vô. cố lên. Ráng lên. Sắp xong rồi, sắp xong rồi. 20 giây. 15 giây. Giỏi quá, giỏi quá, giỏi quá. 5 4 3 2 1. Xong. Yeah. Đó giờ con có nạo dừa không? Dạ có, hồi đó con cũng đi nạo dừa. À con nạo dừa hèn chi. Hèn chi Đi nạo dừa nó bán hèn chi. Thánh nạo dừa rồi. Thánh nạo dừa rồi. Đây, một cái áo rất đẹp. Đó, tặng con cái áo. Đây, chị làm nghề gì, có nạo dừa không? Tên Nguyễn Thị Thu ở ấp 1A. À có nấu chè gì không? Có thường lắm. Thường nấu chè phải không? Thành ra nạo dừa nó nhanh đúng không? Rồi, cảm ơn hai khách mời. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị. Một tràng pháo tay dành cho hai khách mời đặc biệt chúng ta. Bây giờ chiến thắng ở vòng này rồi, nhờ hai người hỗ trợ. Rồi bây giờ mình mở ra coi cái quyền ưu tiên gì đây. Giảm 5 quả bóng. Giảm 5 quả bóng có nghĩa là đội thi sẽ có rất nhiều quả bóng, nhưng mình giảm được 5 quả là giảm đi cái khó khăn của người ta rồi. Chúc mừng. Và ngay bây giờ Quỳnh Linh xin mời quý vị sẽ đến với thử thách cuối cùng trong ngày hôm nay, dành cho 3 đội, xem đội nào sẽ bước vào vòng đặc biệt của mái ấm gia đình Việt. Cảm ơn hai khách mời. Chúng ta cũng đã có những quyền ưu tiên dành cho cả 3 em rồi. Và bây giờ thì 3 em sẽ bước đến một thử thách vô cùng quan trọng. Cái con chiến thắng thì các con sẽ có cơ hội có nhiều tiền ha. Thành ra ở cái vòng thử thách này các con phải nỗ lực hết sức mình mấy trăm% luôn, bằng mọi cách các con nhé. Có sự hỗ trợ của anh Huy Văn cùng với cô Tô My. Trước khi thi thì con thấy tinh thần con giờ làm sao? Thoải mái con ha. Thoải mái. Rồi, con Đang hơi run một. hơi run chút xíu. Còn con gái? Dạ con cũng run. Hơi run luôn đúng không? Mình phải mạnh mẽ lên nữa nào. Thôi bây giờ cô Tô My muốn tụi con phải tự tin để chiến thắng cái vòng này. Cô Tô My sẽ có ý kiến như thế này. Sao đây? Bây giờ sẽ có một cái món quà đi, mình làm động lực cho mấy em. Rồi. Thùy, lúc nãy Thùy cũng có những cái hoài bão mà cô My cũng rất là trân trọng, rất là ngưỡng mộ về cái tư duy của con cho cái tương lai.
Đối với hoàn cảnh của con thì cô cũng rất là chia sẻ, và cô muốn rằng là con phải tiếp tục con đường học tập nha. Khó khăn đến mấy mình cũng phải cố gắng. Có lẽ rằng là một món quà tinh thần mà cô My muốn gửi đến con, làm động lực để con mạnh mẽ vượt qua vòng thi này. Một học bổng 5 triệu. Rồi, chúc mừng Thùy. Một học bổng 5 triệu được tặng từ Tố My. Rồi, bây giờ tới Tường Vi nha. Tới Tường Vi thì lúc nãy Tường Vi nói rằng là còn 1 năm nữa thôi, nhưng mà bạn nói là muốn đi làm, muốn nghỉ học. Bây giờ trước cái chương trình ý nghĩa như thế này thì Tú My cũng xin có một cái đóng góp, làm cái động lực cho Vi để mà con tiếp tục cái con đường học tập, bằng cách cô sẽ lo cái học phí cho con năm cuối cùng nha. Cố gắng học nha. Rồi nếu con đậu đại học á, con học tiếp á, thì Tú My xin hứa rằng là sẽ lo cho em đến hết đại học. Wow, tuyệt vời. Còn nếu mà con học xong 12 mà không may không đậu đại học á, mà con muốn đi làm á, thì cô Tú My có một cơ sở kinh doanh tại thành phố Hồ Chí Minh. Cô sẽ mời con lên và đào tạo nghề, sau đó rằng là nhận Vi vào làm trong cơ sở của My luôn. Rồi, quá tốt. Rồi còn em tôi kế bên nữa nè, em tôi kế bên. Nhà cũng khó khăn lắm, mà thiếu cái toilet á, không có toilet đúng không con? Nhà con không có toilet đúng không? Đúng rồi, không có toilet. Cái toilet 5 triệu làm không đủ. Tới 6 triệu mới đủ. Ôi vậy hả? Cô sẽ tặng cho gia đình con một toilet nhé. 6 triệu luôn. Dạ. Yeah. Giờ động viên gia đình. Ừ, đây nhà mình có toilet rồi. Bây giờ các con đã được chị lo cho con những cái điều mà con đang cần ha. Nhưng mà không phải vì cái điều đó mà các con sẽ không cố gắng cái thử thách này. Chúng ta vẫn phải tiếp tục cái thử thách này ha, vẫn phải cố gắng vượt qua. Chú có một cái điều thế này muốn gửi gắm các con là nếu như sau này các con lên đại học thì nếu con có cần việc làm thì có thể qua bên quán của chú làm việc, vừa làm vừa học thì chú sẽ hỗ trợ. Wow. Rồi, đó, sau này có gì con liên lạc với chú Hú Y Vân là tạo việc làm cho các con nha. Rồi, như vậy là đầu tiên chúng ta đã có động lực rồi, vỗ tay cho khách mời chúng tôi nào. Một học bổng 5 triệu, một học bổng lớp 12, có nhiều cô My đóng nhiều. Nhưng mà nếu đậu đại học là đậu đại sẽ... học My lo đại học luôn. Còn đây là đầu tiên có toilet mới luôn. Nhớ con kỳ này làm toilet hoành tráng lên cho con nha. Chúng ta cho tràng pháo tay cảm ơn tình cảm đó. Còn cái nào ra cái đó, bây giờ thi là thi. Còn bây giờ mình phải cố nha. Đúng rồi, phải cố gắng, bình tĩnh lại. Rồi, cố gắng vui chưa? Lại. Vui lên, cười lên con. Vui lên. Cười lên, tới cười nhẹ nhẹ vậy. Rồi vui bây giờ nhiệm vụ là gì? Di chuyển bóng qua chướng ngại vật và tới đó mình sút bóng vô cái lồng đó đó. Mỗi cái lồng có 2 trái bóng là xong. Đội nào có thời gian thấp nhất, đội đó là đội chiến thắng bước vào vòng đặc biệt của Mái Ấm Gia Đình Việt. Bây giờ mình rút thăm có 3 cây cờ, số 1, số 2, số 3. Rút số 1 chơi trước, số 2 chơi sau và số 3 chơi cuối cùng. Được chưa? Rồi, Thùy nhỏ tuổi nhất, rút đi con, rút con. Số mấy? Dạ số 3. Số 3, thi thứ 3. Kế vào đây, bạn này lớn tuổi nhì. Rút. Số 2. Số 2 thì số 2. Này tuy nhỏ con nhưng lớn tuổi. Thi đầu tiên, số 1. Bình tĩnh nha, các con nhớ bình tĩnh nha. Tất cả bình tĩnh nhưng phải làm thật nhanh để mình chinh phục thời gian. Mời bạn Vi với bạn Thùy vào trong kia làm cổ động viên. Ở đây mình chơi trước. Rồi, chuẩn bị. Bây giờ chuẩn đồng hồ ra, cái này làm chơi công bằng cho có 3 đội nha. Thời gian là số mấy nè con? Số 0. Số 0, đúng rồi. Con mạnh mẽ lên, đừng có ngại chứ hết. Cười chú lên coi nào. Cười coi, đó. Như vậy mới tự tin lên con nha. Rồi, chuẩn bị. 1, 2, 3, bắt đầu. Bắt đầu. Vô. Đó, dẫn banh đi, dẫn banh qua. Dẫn qua, rồi, nhanh lên. banh này bằng mũ, trời ơi. Đúng rồi. Qua nè. Dẫn banh qua. Cố lên ơi. Cố lên. Cố lên. Đúng rồi. Qua bên kia. Qua ngay cái mức kìa, qua cái mức, là cái mức đây nè, mức đây. Mức đây nè Văn. Rồi, ok ơi. Đó, đúng rồi. Canh cái lỗ đó. Sorry. Trời ơi. Nhanh lên. Đá đi con, nhanh lên. Con cầm banh con đặt ở đây nè. Rồi đội này canh bóng đàng hoàng hướng đi băng. Lụm cái tay. Trời ơi. Ta cầm cái tay tôi chỉnh cho nó đứng bóng lại. Đúng rồi. Gán lên. Rồi bây giờ mình thảy luôn. Cầm ôm luôn, chạy luôn, khỏi ai nữa. Ơi. Thảy luôn, không thảy luôn. Thảy vô luôn. Trời ơi.
Đúng rồi. Hãy vô. Vô, đúng rồi. Hay quá. Đó rồi, đúng rồi. Thụt lui ngay mức nha. Đây anh lụm anh cho, đứng đó đi. Cố gắng lên nào. Vô. Mỗi một ô rổ về 2 trái nha. Gắn lên, gắn lên. Vô. Vô luôn. Cố lên nào. Vô. Trời ơi. Nó cấn rồi. Vẫn có tính cho em. Hay quá. Đây đây. Cái này nè, cái này là xong nè. Cái đó đủ rồi. Cái này thôi, còn một ô này thôi. Cảm ơn con. Vô. Rồi. Như vậy là thời gian dừng lại rồi quý vị. Đó là đội đầu tiên. Còn bây giờ Quyền Linh sẽ mời quý vị đến với đội thi thứ hai. Như vậy là chúng ta đã có kinh nghiệm ở lượt thi đầu tiên. Bây giờ đến lượt thứ hai dành cho MV. Vẫn như thế nha. Phút đầu tiên mình đá bóng, tới phút thứ hai là mình luyện bóng vô rồi Quyền Linh dời cái đó gần chút xíu nữa. Chuẩn bị. Thời gian dành cho MV. Bắt đầu. Nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên. Di chuyển lên, di Nhanh lên, chuyển di chuyển lên, nhanh lên. Nhanh lên, nhanh lên. Nhanh lên. Nhanh lên, nhanh lên. Cố gắng. Tới đây cầm bóng lên, tới đây ôm bóng lại. Tới đây ôm bóng lại, cầm tay ôm bóng lại, đặt cái bóng vào vị trí. Rồi, ôm bóng lên, cầm để vị trí cho nó im lặng. Rồi, sút. Đó. Sorry ba con. Rồi, qua lấy banh, nhanh lên, qua lấy banh. Lấy banh đi. Ôi ơi. Đúng rồi, nhanh lên. Cố lên đi. Cố chút xíu nữa nào. Đặt bóng xuống, đúng rồi. Sút. Trời ơi. Chút xíu nữa là vô rồi. Canh bóng cho đứng im. Sút. Trời ơi, công nhận cầu thủ này hay ghê luôn. Chuẩn bị. Sút. Trời ơi. Sút mạnh lên. Rồi chạy lấy bóng đi. Lấy bóng, lấy bóng. Luyện vô. Luyện vô. Luyện vô. Canh cho nó kỹ. Trời ơi, canh cho nó kỹ đàng hoàng. Người ta nhắm trúng đích người ta luyện đó. Cố gắng. Lấy bóng nhiều lên. 2 trái. Quan trọng là lụm bóng nhanh lên. Vô. Hay quá vậy Mỹ. Vô. Đó, bây giờ Tố My vô 4 trái rồi đó. Em đá không được nhưng mà em luyện hay lắm My. Lụm nhiều nhiều lên. Rồi. Vô. 1 rổ rồi. Vô. Còn 3 rổ nữa. Trời ơi, mạnh chút xíu My, chút xíu vô rồi nè. Canh ngay cái này nè. Vô, đó thấy chưa? 5 trái rồi My. Vô cái nữa là My 5 trái rồi. Canh ngay cái mặt anh nè. Canh ngay cái mặt anh là trúng nè. Canh ngay cái mặt anh là trúng nè. Mà lấy cái này ra đi cho nó dễ đi. Coi như đây con trái rồi đi. Đó. Vô. Đó thấy chưa? Nhờ cái mặt của tôi đó. Ráng cái rổ này nè. Ai canh cái rổ này coi. Chút xíu nữa vô cái rổ này con trái rồi nha. Thôi. Ráng vô. Vô. Còn một cái cuối cùng. Cái cuối cùng nè. Canh ngay đây. Vô. Ngon lành. Ok. Như vậy là sau sự nỗ lực cuối cùng tất cả đã hoàn thành. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với đội cuối cùng. Vẫn là thời gian như thế, vẫn công việc như thế. Rồi, Thùy kiểm tra đồng hồ chú Quyền Linh. Dạ là số 0. 0-0 nha. Dạ. Chuẩn bị. Đây là đội thi cuối cùng. 3, 2, 1, bắt đầu. Đó, quan trọng là mình khởi đầu tốt Nhanh thôi. lên, nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên. Trò chơi này thử thách này Rồi, qua luôn con. xui nữa. Qua luôn, qua luôn, Ai vô qua bóng luôn. trước đây. Đó. Qua luôn, qua luôn, qua luôn. Hạ luôn. Trời ơi. Dẫn bóng mất phương hướng luôn. Cầm bóng ôm lên để cái đó luôn. Đặt cái đó cho nó dừng bóng lại. Rồi canh nó dừng bóng lại. Chơi nó dừng bóng bằng đá. Đó. Đá mạnh vô, đá mạnh vô. Nó dừng bóng là đá là vô thôi à. Đó, thấy chưa? Em phải để bóng nó dừng lại. Bắt đầu là bình tĩnh là đá là vô thôi. Trời ơi, ôm bóng vô con, đặt vô. Rồi đá luôn đi nè. Trời ơi. Đi bóng mau lên.
Trời, ném vô Đừng rồi. có nói vô hết luôn nha. Đá đi con, đá đi, chưa được ném. Vô. Ôi là trời. Rồi. Đó, giờ Rồi. sau xíu. Rồi thảy bóng đi. Rồi được quyền thảy bóng á. Bây giờ có thể thảy, có thể đá, tùy. Trời ơi. Hay quá. Hay quá My ơi. Bây giờ hình như thấy My đá cũng vô mà thảy cũng vô. Vô. Đó. Hứa Văn vô rồi đó. Ban tổ chức ở dưới rất là công bằng nha. Vô. Ok. Còn 2 độ nữa. Trời ơi. Một cái nữa. Hồi hộp. Vô. Cái này mới quan trọng nè. Chưa được. Đó. Chưa được. Ôi da. Căng lên. Rồi. Vô cái nữa là ngon. Trời ơi, chưa vô luôn. Nhắm ở đây nè. Cái cuối cùng. Vô. Hay quá My. Vô. Vô phá lưới. Em là cầu thủ xuất sắc. Vô phá lưới. Em không nghĩ em làm được điều đó. Lần đầu tiên em làm chuyện ấy. Và cuối cùng thì đội thứ 3 cũng đã hoàn thành nhiệm vụ của mình, thưa quý vị. Còn bây giờ chúng ta sẽ lấy kết quả từ ban tổ chức để xem đội nào sẽ là đội chiến thắng, thưa quý vị. Cuối cùng thì các bạn cũng đã nỗ lực vượt qua những khó khăn, những cái vất vả của thử thách. Nhưng không sao, trong cuộc đời của ai cũng đã từng vượt qua những thử thách, thậm chí có những thử thách còn căng thẳng hơn, hồi hộp, còn vất vả hơn nữa. Đây là những thử thách so với các con thì nó cũng chưa lớn lắm, nhưng mà cần phải vượt qua thử thách đó, làm quen với thử thách, làm quen với những khó khăn, làm quen vất vả trong cuộc sống này các con nhé. Bây giờ sẽ là kết quả dành cho 3 đội. Đội có thời gian thấp nhất là 13 phút 40 giây. Đội có thời gian kế tiếp là 14 phút 32 giây. Đội về 3 có thời gian là 15 phút 55 giây. Bây giờ Quyền Linh sẽ công bố kết quả. Đội nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng với thời gian là 15 phút 55 giây. Đội em Tường Vi nhận được 15 triệu đồng. Tường Vi, hôm nay con nhận được 15 triệu đồng. Con thấy thế nào? Được, con thấy hơi tiếc một xíu. Hơi tiếc chút xíu. Đó là không phải là con không cố gắng, nhưng mà nó thiếu may mắn chút xíu. 15 triệu đồng này thì mình sẽ làm gì hả bà? Dạ 15 triệu đồng giờ về để dành cho mấy cháu ăn đi học. Bây giờ chú Quyền Linh sẽ tặng thêm cho con nhỏ nè 5 triệu đồng nữa. Dạ, cảm ơn chú Quyền Linh. Chị Tú My 5 triệu của tiền học bổng có thể là hơn nữa. Sẽ là hơn. Tại vì chưa biết rằng là năm lớp 12 Đúng thì rồi. tiền học bao nhiêu. Nói chung là tạm thời là học bổng 5 triệu, còn đóng thêm nhiêu thì chị Tú My sẽ đóng. Chú Quyền Linh 5 triệu là 10 triệu. Con có 15 triệu nữa là hôm nay gia đình con có 25 triệu. Dạ, cảm ơn chú Quyền Linh. Chúc mừng con nha. Dạ, cảm ơn chú Quyền Linh. Còn bây giờ đội nhận được 20 triệu đồng. Đó là đội em Phương Thùy hay là đội em Loan? Có thời gian là 14 phút 32 giây. Nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Chúc mừng Phương Thùy. Và đội về nhất ngày hôm nay đó chính là đội của bé Loan. Phương Thùy, con cảm nhận thế nào? Dạ, con cảm thấy rất vui nhưng mà cũng hơi tiếc. Rồi, 20 triệu đồng đó thì con sẽ làm gì? Dạ, con sẽ để dành đi học và để tiền đó chữa bệnh cho bà nội với con. Chị Tú My tặng 5 triệu nữa là hôm nay con có 25 triệu đồng. Chúc mừng con. Em cảm ơn chị Tú My. Rồi, bà thấy sao bà? Mừng lắm. Hồi đó giờ không có số tiền lớn như vậy. Dạ, hôm nay có số tiền đó thì bà mừng rồi. Bà sẽ định làm gì với số tiền đó, sử dụng ra sao? Giờ để dành cho 2 đứa đi học. Nhỏ em nữa. Rồi, chúc mừng bé Thùy nha. Và hiện nay thì bé Loan có 6 triệu của chị Tú My tặng để làm cái toilet. Rồi, bây giờ đầu tiên mình có cái toilet đó đã là mình vui chưa? Vui. Rồi bây giờ mình bước vô trong, mình kiếm thêm một ít tiền nữa để về trang trải kinh tế gia đình bà ha. Dạ. Rồi, chúc mừng gia đình. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ theo chân của đội thắng cuộc vào vòng đặc biệt của chương trình, đó là
vòng rút logo để xem gia đình được mấy logo của mái ấm gia đình Việt. Bây giờ chúng ta chỉ còn một đoạn nữa thôi. Mình bước tới mình rút logo là xong. Đoạn này nó cũng nhẹ nhàng nhưng nó cũng hơi khó chút xíu. Đơn giản đây là cái hoa phi tiêu. Chúng ta thảy cái hoa phi tiêu, thảy dưới đó đó. Đó, thảy nha, cứ thế mà thảy. Thảy chừng nào nó đứng lên á. Đó, nó đứng vậy á là ngon nha. Nhiệm vụ là thảy sao mà 3 bạn cộng lại là 20 cái phi tiêu nó đứng đó xong. Trong vòng 1 phút á, làm được điều đó chúng ta sẽ rút 8 bản logo. 1 phút. 1 phút. Trời ơi. 2 phút thì mình có 6 logo. 3 phút mình có 4 logo. 4 phút mình có 2 logo. 4 phút trở lên mình có 1 logo. Tới 10 phút trở lên mình không có logo nào hết. Chính vì thế đừng bao giờ vượt qua cái 10 phút đó. Nào, mời tất cả về vị trí. Chúng ta bắt đầu vẫn là chiếc đồng hồ quen thuộc. Mỗi người cầm một cái. Bây giờ là thời gian nè. Mình coi quan trọng thời gian thôi nha. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Đi, bắt đầu đi. Nhanh lên. Đi rồi nhanh lên. Đó. Mình thấy cao cao lên. Đó, chưa tới rồi, mạnh lên. Vô. Hay quá. Hay quá. 1 cái rồi. Nhanh lên con. Chạy nhanh lên con. 2 cái. Đó. May mắn rồi đó. Được 2 cái rồi. Cần là mạnh chút xíu nữa. Ráng đi nào. Canh ngay cái tim là được. Ráng lấy hết cái đó rồi mình đứng đây mình lụm về thôi. Không được rồi. Nó nằm ở trong kia rồi. Chưa tới. Mạnh lên, ráng mạnh xíu coi. Rồi. Hết rồi. Chạy lên ôm hết rồi, lụm hết rồi đây. Thảy đi, thảy đi. Phóng đi. Trời ơi, rồi lụm hết vậy. Chưa 2 cái kia thôi. Lẹ lên. Rồi liền, tới tập 3. Có rồi Mì. Dính rồi đó. 4 5 6 7 8. Hay quá, khi thế rồi. Lụm đi. Lụm ly mà lên. 8 rồi, chưa nha. Rồi lụm đi. 10 11 12 13 lụm hết đi con. 14 lụm đi con. 15 16 17 17 từ từ lụm nó lên. Lụm hết đi, còn cái nào chưa đâu. Để anh quăng cho. 18 19 Còn cái nữa. Thúc lên cái điểm nè. 20. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được 20. Bây giờ là mình có 3 phút 30 giây. Có nghĩa là chúng ta được 3 logo thưa quý vị. Chúc mừng. Bây giờ thì chúng ta sẽ nhẹ nhàng rút bản logo thôi. Mình có 3 bản logo. Hy vọng hôm nay gia đình sẽ có nhiều tiền chút xíu để mình sửa là cái nhà bà ha. Dạ, cũng cảm ơn. Chừng vài chục triệu mình sửa cái nhà nha. Dạ. Còn nhiêu tiền lo cho Loan đi học. Vậy hả bà ha? Dạ, với được mua gạo, mua gạo ăn gạo luôn. nợ. Chúng ta có 3 bản logo. Bây giờ bà chọn bản nào? Số 8. Số 8. Dạ. Rồi rút số 8 luôn cho nó máu lửa coi. Bà với Húi Văn qua đây. Đó. Sao gung quá. Gung gì đâu gung. Bữa nay hả? Bữa nay mừng quá, gung cảm ơn nhiều lắm nha. Bữa nay mừng mà gung đúng không? Hồi đó giờ bao giờ mừng vậy không? Có. Hả? Có ai cho vậy? Không ai cho luôn hả? Bây giờ bà rút đi nè, bà với Húi Văn đây nè. Rút đi. Rút đi cô. Hai cô cháu rút đi. Rút cái bản đầu tiên rồi được nhiều. Gung quá ha. Ồ, 3 số 0 rồi.
ống nhựa hoa sen dẫn nguồn hạnh phúc. Yeah. Số tiền đầu tiên là vô. Nữa Rút đi, rút 10 triệu. 10 triệu. Ngon lành luôn. Dữ lắm à. Nãy giờ có 6 triệu của Tommy đây, 10 triệu là hôm nay có 16 triệu rồi. Giờ cầm 16 triệu đi, hồi có tiếp nè. Đó, mời Văn đưa cô về đi. Logo thứ hai, mời chị, mẹ của Loan. Số mấy chị? Số 1. Mở số 1. Tommy đưa chị qua rút số 1. Em có linh cảm số này nhiều tiền à. Vì nãy giờ là mình có 16 triệu rồi đó nha. Giờ kiếm thêm nha. Rút. Cố lên. Hồi hộp quá. Vô. Con hoa sen mái ấm gia đình Việt 10 triệu đồng. 10 triệu hoài vậy trời. Bao nhiêu là cao nhất anh? Vài chục triệu cũng có đó. Giờ rút bạn số mấy nè Loan? Số 5. Bà số mấy? Số 5. Chị số mấy? Chọn số 5. My chọn số mấy? Em có linh cảm số 5 có tiền nhiều. Số 5. Mở luôn số 5. Qua bên đây hết nào. Bây giờ Tommy với lại bé Loan đi, đứng kế bên nào. Hai cô cháu mình rút đi nào. Rút cái này coi. Ngon chút coi. Vài chục sửa cái nhà coi. Loan cầm vô. Cái này không mấy để em kéo phụ nha. Em thấy nó hơi nặng đó. Nặng. Kéo phụ nha. Hơi nặng nha. Rung quá. Vô. Ui nặng quá. Kéo hoài nó không ra nữa. Kéo hoài đúng không? Kéo hoài không ra. Vô. Hệ thống siêu thị vật liệu và nội thất Hoa Xanh Home. Số mấy này? Vô. 30 triệu đồng. Yeah, 30 triệu đồng. Mừng quá. Như vậy là mình có 50 triệu bà. Cười lên. 50 triệu luôn chị. Rồi đó giờ chị có bao nhiêu tiền? Không có số tiền lớn đâu. Bây giờ chị thấy 50 triệu nó lớn chưa? Lớn rồi. Lớn rồi. Bây giờ đầu tiên là mình làm gì nè? Sửa nhà cho con ăn học. Đúng rồi, cái chuyện tiên quyết nãy giờ của Linh nói là phải sửa nhà. Dạ. Sau đó dành tiền cho bé Loan học. Cảm ơn. Cảm ơn giúp đỡ cho bé con. Rồi bé Loan, con thấy sao nè con? Con cảm ơn. Con cảm ơn. Cảm ơn ai? Nhà cho chợ giúp cho con. Rồi, con cố gắng học giỏi nha. Rồi. Như vậy đó, cho một tràng pháo tay. Hôm nay gia đình của bé Loan có 50 triệu đồng. Chúc mừng. Bây giờ thì mời cả ba gia đình chúng ta ra đây để nhận phần quà của chương trình. Có lẽ rằng trong cuộc sống không ai muốn mình nghèo cả, không ai muốn mình thiếu thốn cả, không ai muốn mình là không có cha có mẹ cả. Ai cũng muốn gia đình thật là hạnh phúc, nhưng đó là số phận. Số phận như vậy rồi chúng ta phải chấp nhận. Nhưng chúng ta chấp nhận nó không phải là chúng ta ngồi chờ đợi cái gì đó, mà chúng ta phải nỗ lực nhiều hơn. Bởi vì chúng ta là kém may mắn, chúng ta nỗ lực hơn người khác nhiều lần hơn nữa. Và ngày hôm nay các con cũng đã chứng minh cái sự nỗ lực đó cho chương trình cũng như cho tất cả khán giả truyền hình được biết. Cảm ơn tất cả mọi người, đặc biệt là cảm ơn Hứa Vị Văn cùng với Tommy. Hai bạn đã cố gắng hết sức mình. Ngoài ra hai bạn còn tặng rất nhiều món quà dành cho ba gia đình nữa, thật là tuyệt vời. Có lẽ rằng chúng tôi sẽ không bao giờ quên những tình cảm đó. Và bây giờ đã đến lúc chúng ta trao những tình cảm đó dành cho ba gia đình ngày hôm nay. Đầu tiên là Hứa Vị Văn sẽ trao tình yêu thương của chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt dành cho gia đình bé Vi. Xin mời bạn. Trước khi trao cho gia đình của bé Vi 15 triệu của bên chương trình thì xin ông Quyền Linh cho phép Vĩ Văn gửi 5 triệu cho gia đình bé Vi để cho bé có thể có tiền để chữa bệnh. Và Vĩ Văn xin phép gửi thêm cho bé Thùy để 5 triệu đi học, để bù đắp cho hai gia đình không chiến thắng trong ngày hôm nay, để bù đắp cho các bạn vui cả làng. Tuyệt vời. Như vậy là Hứa Vĩ Văn tặng 5 triệu cho gia đình bé Vi. Bé Vi, chú Quyền Linh tặng 5 triệu, Hứa Vĩ Văn tặng 5 triệu. Chương trình có 15 triệu. Là hôm nay con có tổng cộng số tiền là 25. Đúng rồi, 25 triệu đồng. Chúc mừng. Cảm ơn Hứa Vĩ Văn. Và xin mời Tommy. Dạ, Tommy xin trao cho gia đình. Dạ.
Tôi xin cảm ơn chương trình Mái ấm gia đình Việt cũng như là nhà tài trợ Tôn Hoa Sen rất nhiều đã tổ chức nên một chương trình ý nghĩa như thế này và đã cho Tố My cũng như là tất cả các anh chị em nghệ sĩ có cơ hội để chia sẻ với tất cả bà con khó khăn. Thì hôm nay đến với chương trình thì Tố My cũng có chút tấm lòng chia sẻ với ba gia đình ở đây. Tố My xin tặng cho em Thùy học bổng trị giá 5 triệu. Tặng cho gia đình em Loan 6 triệu để làm toilet và tặng cho em Vi học bổng lớp 12 thấp nhất là 5 triệu. Tuy nhiên rằng là có thể 12 thì nhiều cái chương trình cũng như học thêm gì đó thì Tố My sẽ giúp em để em hoàn thành cái chương trình cuối cấp. Và nếu mà sau này á em giỏi đậu đại học, Tố My sẽ tiếp tục lo cho em học phí để em học đại học. Và nếu như em không may mắn đậu đại học, muốn đi làm thì về cơ sở làm đẹp của Tố My sẽ nhận em vào làm nhé. Rồi, cảm ơn Tố My rất là nhiều. Như vậy là hôm nay em Thùy có 20 triệu thì Tố My có học bổng 5 triệu nữa là hôm nay Thùy có 25 triệu đồng. Chúc mừng. Cộng với Hữu Huy Văn thêm 5 triệu đồng nữa, hôm nay Thùy có 30 triệu đồng. Rất đẹp, rất là tuyệt vời. Và bây giờ cuối cùng là gia đình của bé Loan, số tiền 50 triệu đồng. Chúng tôi xin mời đại diện Hoa Sen Group, giám đốc chi nhánh tỉnh Bến Tre, ông Nguyễn Thành Trung trao giá trị giải thưởng 50 triệu đồng. Dạ, đại diện bên Tân Hoa Sen xin gửi lời chúc sức khỏe đến gia đình. Thêm đại diện tặng cái 50 triệu này cho gia đình và hy vọng là sau này cố gắng vượt qua khó khăn sắp tới. Và đặc biệt bé Loan cố gắng học giỏi để sau này lo lắng riêng cho mẹ và bà. Cảm ơn. Quý vị thân mến, một ngày thật là đẹp, thật đáng nhớ với tất cả chúng ta. Những tình cảm là trao đi, đem đến nhiều hạnh phúc cho những cái gia đình đang gặp khó khăn trong cuộc sống. Gia đình bé Vi có 25 triệu, gia đình bé Thùy có 30 triệu, gia đình của bé Loan có 56 triệu. Đó là những con số rất đẹp, những con số đáng nhớ. Hãy cho một tràng pháo tay thật lớn để cảm ơn tình cảm đó. Còn bây giờ thời gian đã hết rồi, chương trình xin tạm biệt. Hẹn gặp lại tuần sau. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi chương trình Mái ấm gia đình Việt do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home. Chương trình được phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Hoa Sen hân hạnh đồng hành cùng mái ấm gia đình Việt. Mái ấm gia đình, vẹn nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhớ sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con vào, từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình. Đón xem Mái ấm gia đình Việt phát sóng vào lúc 20h20 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7 và 20h45 trên kênh YouTube Golden Moon Network.